Alo Bello Cello and welcome back to the channel. Ở đây chúng ta tiếp tục cái series nói về khoan tắc ruột. Ở đây các bạn nhìn này, có một cái ông giơ tay ông đầu hàng. Ông này thì ông có giục là đánh đi, nhanh lên. Tức là ông này rất muốn đánh nhưng ông không thể nào làm được. Đó, tức là ông muốn nhưng mà không thể được. Cái thứ hai nữa, ông này ông ngồi đó ông dặn mãi không ra. Đó, tức là bí rồi. Cả hai ông đều bí như nhau. Thì chúng ta mày học cái bài là bí trung đại tiện. Đây là một triệu chứng khá mơ hồ, khá là fake. Có mà có, mà không mà không, có mà không, mà không mà có. Nên chúng ta phải có kỹ thuật hỏi khám bệnh một cách gì rất điêu luyện thì mới làm rõ được vấn đề. Let's go. Cái cách thứ nhất là chúng ta hỏi về cách khởi phát. Cái bí trung đại tiện nó có thể khởi phát sau đau hoặc trước đau. Nếu khởi phát sau đau thì thường là tắc ruột cao. Nếu là tắc ruột thấp, số ít thôi, thì thường là do bán tắc từ trước hoặc là gây ra viêm quanh u. Sau khi bệnh nhân tắc ruột hoàn toàn thì mới gây ra bí trung đại tiện. Khởi phát trước đau thì thường là tắc ruột thấp và liệt ruột, làm cho bụng trướng lên, giãn ra. Đấy, nhiều thì lúc đó bệnh nhân mới đau bụng. Tiếp theo chúng ta hỏi về mối quan hệ của bí trung đại tiện với các triệu chứng khác. Ở đây có đau, nôn, chướng và mót rặn. Với 3 triệu chứng trên nằm trong hội chứng tắc ruột thì đương nhiên, tôi nhắc lại một lần nữa, chỉ có ý nghĩa hoặc đúng với tắc ruột khi nằm trong hội chứng tắc ruột. Nếu các bạn vứt nó ở bên ngoài hoặc không đưa vào hội chứng thì nó có thể là đau bụng của bất kỳ, hoặc là bí trung đại tiện của bất kỳ một cái rối loạn tiêu hóa nào đó mà chúng ta không làm rõ ra được có phải là tắc ruột hay không. Do đó chúng ta sẽ đi phân tích mối quan hệ biện chứng này ở những slide sau. Ở đây mót rặn thường gặp ở những tắc ruột thấp do u trực tràng, hoặc nếu không có mót rặn thì thường là tắc ruột cao. Tiếp theo chúng ta xét về mối quan hệ biện chứng giữa các triệu chứng trong hội chứng tắc ruột. Ở đây chúng ta nói rõ về bí trung đại tiện. Ở slide trước, cái bài tôi đã nói trong khám chướng bụng, tôi đã nói rõ mối quan hệ rồi. Ở đây tôi sẽ nói chi tiết về cách khám và kỹ thuật khám như thế nào để chúng ta phát hiện ra được bí trung đại tiện hay không. Trường hợp thứ nhất, khi chúng ta hỏi bệnh nhân là bác có bí trung đại tiện hay không, thì bệnh nhân đã bảo có, tôi bị bí trung đại tiện. Những cái câu hỏi như thế và câu trả lời như thế, nhưng chúng ta thấy có mâu thuẫn. Mâu thuẫn tức là gì? Mặc dù bệnh nhân bí trung đại tiện nói với chúng ta như thế, nhưng nhìn bụng thì xẹp, bệnh nhân lại không đau. Mâu thuẫn không? Có. Thì chúng ta tiếp tục chúng ta phải hỏi rõ cái bí trung đại tiện từ lúc đau hay lúc nào. Thế bệnh nhân có bí trung tiện không? Có bí đại tiện hay không? Lúc này tôi phải tách rõ từng vấn đề trung tiện và đại tiện. Nếu những cái người ở quê, những ông bà già ngày xưa, người ta không biết trung tiện là gì, đại tiện là gì, thì chúng ta phải hỏi có xì hơi hay không. Có người thì hỏi đi đồng hay không thì người ta mới hiểu được. Nếu như mà có mâu thuẫn với bí trung đại tiện mà bệnh nhân nói với chúng ta với các triệu chứng khác, thì chúng ta ghi là bệnh nhân không đại tiện từ lúc đau, không đại tiện từ lúc bị chướng bụng chẳng hạn. Nếu nhưng mà không có mâu thuẫn, ví dụ bệnh nhân bí trung đại tiện và kèm theo đau nhiều, có chướng bụng, thì chúng ta khả năng là đã có hội chứng tắc ruột rồi, chứ thì chúng ta ghi là bệnh nhân bị bí trung đại tiện. Tiếp theo, câu trả lời của bệnh nhân thứ hai là tôi không để ý, không rõ, hoặc là người nhà người ta chăm người ta không biết được, thì chúng ta đã vội vàng chúng ta ghi kết luận là không rõ bí trung đại tiện hay không. Lúc này chúng ta phải hỏi tiếp chi tiết như câu lúc nãy tôi vừa nói, phải phân ra rõ ràng ra, chi tiết ra. Và nếu như bệnh nhân hoặc người nhà người ta vẫn vẫn khẳng định là không để ý, không rõ,
thì chúng ta lúc này mới ghi kết luận là không rõ bí trung đại tiện. Trường hợp thứ ba, nếu người nhà và bệnh nhân nói với chúng ta là gì? Bệnh nhân vẫn trung đại tiện được, mà chúng ta thì chúng ta lại thấy mâu thuẫn. Mâu thuẫn là gì? Ở những trường hợp đặc biệt, trẻ con, người già không giao tiếp tốt, những người bị rối loạn tâm thần, những người bị rất nhiều bệnh mãn tính kèm theo, đặc biệt là về bệnh ở đường tiêu hóa. Và người chăm, chúng ta nghi ngờ cái người chăm này là cái người nói ngập ngừng, không dứt khoát, và chúng ta biết là ông này có chăm hay là không, có ở cạnh người bệnh nhân liên tục hay không. Thế thì lúc này chúng ta đã thấy mâu thuẫn rồi, chúng ta bắt đầu lại quay trở lại cái câu hỏi thật chi tiết. Có trung đại tiện từ bao giờ? Trước hay sau đau? Vài ngày nay hay là từ lúc đau đến bây giờ có trung đại tiện được hay không? Đấy. Có trung tiện được không? Hay có đại tiện được không? Rạch ròi ra từng vấn đề một. Nếu như bệnh nhân kể với chúng ta là vẫn trung tiện được, nhưng đó là những cái trường hợp bệnh nhân đến sớm thì người ta không để ý. Tức là đau gì? Đau mới đau một vài giờ thôi, và người ta gì? Người ta đã đến viện ngay. Mà chúng ta hỏi bệnh nhân có trung đại tiện hay không thì người ta trả lời là có. Tức là gì? Cái trung đại tiện đấy vẫn nằm trong cái thói quen của người ta hàng ngày. Thế thì chúng ta lại quay lại, chúng ta hỏi kỹ là trước đau hay sau đau có trung đại tiện được hay không. Nếu chúng ta thấy hợp lý thì chúng ta ghi là không trung đại tiện được từ lúc đau. Mặc dù ở trên đây bệnh nhân trả lời chúng ta là gì? Là vẫn trung đại tiện được, nhưng qua quá trình hỏi rõ là từ lúc đau bệnh nhân không trung đại tiện được. Còn cái vẫn này là vẫn từ thói quen của bệnh nhân, tại vì bệnh nhân đến sớm. Do đó chúng ta lúc này chúng ta đã đưa ra một cái kết luận là không trung đại tiện được từ lúc đau. Tiếp theo, nếu như chúng ta nghi ngờ người nhà này nói với chúng ta là giả dối, không trung thực, thì chúng ta bắt đầu xoáy lên, chúng ta hỏi chi tiết về câu hỏi như ban đầu. Từ lúc nào, tách riêng ra vấn đề, hỏi rõ gì về thời gian, tính chất của phân như thế nào. Hỏi là anh có nhìn không, anh có biết cụ đi từ lúc nào không. Về lúc này chúng ta đã gì hỏi chi tiết như thế, đến lúc này người chăm người ta sẽ không nói được, và người ta mới bắt đầu trả lời trung thực là tôi không để ý, hoặc là tôi ở xa, tôi mới về. Cái người chăm ở với cụ hàng ngày vẫn đang ở quê, thì lúc này chúng ta ghi là không rõ trung đại tiện. Trường hợp tiếp theo là khi người ta trả lời với chúng ta là vẫn trung đại tiện được, nhưng đây là được thật. Thế được thật này lại chia thành cái kiểu là người ta thụt tháo rồi người ta mới đi được. Thế chúng ta lại phải hỏi là thụt tháo này đi được là sau khi thụt tháo nhiều không? Nếu ngay sau khi thụt tháo và tính chất cái dịch ra như thế nào, có phân không hay là chỉ dịch nhầy thôi? Nếu ngay sau khi thụt tháo một ra chỉ dịch nhầy thôi thì khả năng là không phải là đại tiện được rồi, thì chúng ta ghi là không rõ trung đại tiện, thụt tháo ra được ít dịch nhầy. Còn nếu mà thụt tháo mà ra được nhiều phân và triệu chứng toàn thân kèm theo là giảm chướng bụng đi, đỡ tức bụng đi nhiều, thì khả năng không phải tắc ruột rồi. Tiếp theo về cái diễn biến của cái bí trung đại tiện này, đương nhiên cũng có 3 cái diễn biến như chúng ta vẫn nói. Nếu như bệnh nhân lúc có trung tiện được, lúc không trung tiện được thì là triệu chứng của ban tắc rồi. Và đương nhiên nếu như yếu tố nguyên nhân gây tắc ruột mà được giải quyết thì bệnh nhân có trung tiện trở lại. Vậy chúng ta nói về cơ chế của bí trung đại tiện. Đây cũng là chính là cơ chế chung của tắc ruột.
Đó là cơ chế của tắc ruột cơ học và tắc ruột cơ năng, làm cho lưu thông của các chất bị bít lại, thần kinh chỉ huy bị liệt hoặc là mất, làm cho không có nhu động. Vâng, xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn. Nếu các bạn chưa hiểu, chưa nắm được thì tiếp tục xem đi xem lại nhiều lần cho đến khi hiểu và nắm được và nhớ, để khi đi thực hành lâm sàng vận dụng cho tốt. Goodbye.